im lặng, 3 điều không hỏi, 4 điều không nói. Mỗi chúng ta chỉ mất 2 năm để học nói, nhưng mất cả đời để học cách im lặng. Trên thực tế, một người thực sự khôn ngoan sẽ không thể hiện mình ở khắp mọi nơi. Họ luôn thể hiện sự khiêm tốn và giữ lại cho mình những điều nhất định. Họ hòa đồng với mọi người, nhưng luôn biết đâu là ranh giới không nên bước qua, đâu là điều không nên hỏi, và đâu là điều tốt hơn khi không nói. Mỗi chúng ta chỉ mất 2 năm để học nói, nhưng mất cả đời để học cách im lặng. Ở đời, đôi khi biết im lặng sẽ tốt hơn là nói. Có 3 điều người khôn ngoan sẽ không bao giờ hỏi. 1. Không hỏi những gì người khác không muốn nói. Có lẽ ai cũng từng gặp trường hợp một người sững lại khi bị câu hỏi nào đó, rồi nhanh chóng mỉm cười và chuyển chủ đề. Những lúc này, người khôn ngoan có thể nhận ra rằng là do người đó không muốn chia sẻ, và họ sẽ biết cách dừng lại chủ đề đó, thay đổi hướng câu chuyện và cùng hợp tác. Tuy nhiên, một số người không kiềm chế được sự tò mò của mình mà liên tục đặt câu hỏi, khiến người đối diện cảm thấy rất không thoải mái. Đừng hỏi những gì người khác không muốn nói, đó là một trí tuệ. Đôi khi bạn càng biết nhiều lại càng không tốt. Khi người khác ngại nói, bạn gặng hỏi, kết quả là bạn biết được những bí mật của người khác. Đó cũng là gánh nặng trên vai. Bí mật đó khi đến tai người khác, ngay cả khi không phải do bạn tiết lộ, bạn vẫn có thể trở thành người đầu tiên bị nghi ngờ và ảnh hưởng đến mối quan hệ giữa hai bạn. 2. Không hỏi những điều không liên quan đến bản thân. Duy trì sự tò mò là động lực thúc đẩy mọi thứ tiến về phía trước. Nhưng có rất nhiều thứ trên đời này thật sự chẳng liên quan gì đến chúng ta. Tò mò quá sẽ khiến bạn mất tập trung và lãng phí thời gian. Nếu để ý, quan sát nhiều hơn ở nơi làm việc, bạn sẽ thấy những người thực sự có thể thành công và thăng tiến nhanh chóng thường không quan tâm đến những lời đàm tiếu của người khác, mà chỉ tập trung vào công việc của họ. Một số người thích hỏi về chuyện riêng tư của người khác, tung tin đồn này kia. Họ ở nơi làm việc khó lòng có thể thăng tiến, thậm chí không có được các mối quan hệ tốt. Những người như vậy luôn dành sự chú ý để tọc mạch chuyện riêng của người khác, thì sao có thời gian để tập trung cho công việc và cải thiện bản thân. Đừng hỏi về những điều không liên quan đến bản thân mình. Không chỉ gây lãng phí thời gian, điều này còn xúc phạm đến người khác, cũng như cản đường phát triển của chính bạn. 3. Không hỏi bất cứ điều gì, bạn không có câu trả lời. Không phải câu hỏi nào cũng có câu trả lời. Đôi khi chúng ta biết rõ rằng không có câu trả lời, nhưng lại vẫn muốn hỏi. Như vậy chẳng phải làm việc vô ích hay sao? Tôi có đỗ trong lần thi lái xe này không? Liệu năm sau mọi chuyện có còn trắc trở như thế không? Không ai có thể trả lời chắc chắn cho bạn những câu hỏi này. Thay vì lãng phí thời gian để hỏi một câu hỏi không có câu trả lời chính xác, tốt hơn hết, bạn nên dành để tập trung cải thiện vấn đề đang tồn tại và thúc đẩy khả năng thành công của mình. Người khôn ngoan rất biết cách tiết chế cái miệng của mình. Họ biết đâu là lời có thể nói ra, đâu là lời nên giữ lại, và sẽ không nói 4 lời này. 1. Không nói ra hết lòng mình. Mỗi người đều có những góc riêng tư nhất, những điều giữ kín trong tim. Những người khôn ngoan sẽ không nói chuyện, bộc lộ cảm xúc một cách tùy tiện. Họ hiểu việc nói hết ra những gì suy nghĩ trong đầu, phơi bày hết con người mình cho người khác, chính là trao cho họ cơ hội làm tổn thương mình. Hơn nữa, không phải ai cũng có thể hiểu được cảm xúc và suy nghĩ của bạn.
Một số sau khi biết được nỗi đau buồn của bạn sẽ không cảm thông mà thậm chí còn cười nhạo và đưa chuyện sau lưng bạn. Vì vậy, dù trong mối quan hệ nào cũng cần có ranh giới riêng, biết đâu là điều có thể nói ra, đâu là điều nên giữ cho riêng mình. 2. Không phàn nàn. Cuộc sống của ai cũng vậy, sẽ có những điều không vừa lòng, không được như ý muốn. Một số người khi gặp phải biến cố, rắc rối thì phản ứng đầu tiên chính là phàn nàn và phàn nàn. Họ coi phàn nàn là cách để bản thân xử lý rắc rối, cho rằng lỗi là vì người này, người kia, vì số phận rung rủi cho họ như vậy, sao mà đen đủi quá. Khi phàn nàn thành những lời thường trực trên môi, họ không chỉ khiến những người xung quanh cảm thấy không thoải mái, dần hạn chế giao tiếp, mà còn ngày càng trở nên tiêu cực hơn. Họ biến thành nơi chất chứa những năng lượng tiêu cực, luôn đổ lỗi cho người khác, hoàn cảnh, thay vì chịu trách nhiệm về chính cuộc đời của mình. Nhớ rằng việc phàn nàn là vô ích. Bạn không chỉ không giải quyết được vấn đề mà thậm chí có thể đẩy vấn đề đi xa hơn. Người khôn ngoan không làm vậy. Họ sẽ tập trung vào giải quyết vấn đề và tích cực nhìn nhận cuộc sống. 3. Không nói lời khoe khoang. Những người thông minh có xu hướng đạt được nhiều thành tựu trong đời, nhưng họ lại không bao giờ khoe khoang. Họ biết rằng việc thể hiện bản thân có thể giúp mình thu hút được sự chú ý, ngưỡng mộ của mọi người, nhưng nó có thể tăng lên và biến thành sự đố kỵ, ghen ghét. Bởi vậy, họ không phô trương và không tự chuốc lấy rắc rối. Ngoài ra, trong con mắt của những người khôn ngoan, thành tựu mà họ đạt được đã thuộc về quá khứ. Họ biết mình cần nỗ lực nhiều hơn để đạt được những bước tiến xa hơn trong tương lai. Những người này sẽ không bao giờ ngủ vùi trong chiến thắng, sống trong quá khứ. 4. Không nói những lời sáo rỗng. Chính trực là nền tảng của cuộc đời mỗi con người. Dù là trong công việc hay cuộc sống, người chính trực, liêm khiết thường dễ được người khác công nhận, làm việc gì cũng dễ thành công. Xung quanh chúng ta luôn có một số người rõ ràng là không đủ năng lực, nhưng lại luôn thích nổ về bản thân mình. Họ dùng những mối quan hệ với ai đó có tiếng tăm, địa vị để quảng cáo cho mình. Dùng mối quan hệ đó để nhận được sự ngưỡng mộ của những người không quen biết. Ngay cả với việc không thể làm được, họ sẵn sàng vỗ ngực cam đoan rằng không có vấn đề gì. Những người khôn ngoan luôn hiểu tầm quan trọng của sự chính trực và sẽ không bao giờ nói những lời sáo rỗng. Bạn phải làm những gì bạn đã hứa, và bạn sẽ không bao giờ thất hứa nếu bạn không hứa suông lời nói sáo rỗng.